Video bữa trước em khoan cây cao su, em nói khoan được cả luôn trời mưa mà anh chị không tin, thì bữa nay em đi khoan trời mưa cho anh chị xem nè. Mình đi khoan cái này thì nó khỏe, nhưng mà mình tốn cái công mình dời nút chóp, với lại mình bơm khí vô bịch khí anh chị. Nhưng mà được cái là không có phải đi làm ban đêm anh chị ơi.